Phật hứa với Ma Vương. Hôm ấy, sau khi đi khất thực quanh thành Vesali, độ ngõ sông trên đường trở về, Đức Phật nói với tôn giả Ananda là đến điện thờ Chapala để nghỉ trưa. Đến đây, tôn giả Ananda lựa tìm chỗ sạch sẽ, mát mẻ, trải tấm tọa cụ cho Đức Phật an ngự, còn mình thì ngồi xuống một nơi phải lẽ. Chợt Đức Phật đưa mắt nhìn quanh, cảm hứng ngữ thốt lên: khả ái thai Vesali, khả ái thai điện thờ Udena, khả ái thai điện thờ Gotamaka, khả ái thai điện thờ Sattambaka, khả ái thai điện thờ Pahuputta, khả ái thai điện thờ Sarangdada, khả ái thai điện thờ Chapala. Vào đề thế xong, Đức Phật nói tiếp: này Ananda, những ai đã tu 4 thần túc, tu tập nhiều lần, thật lão luyện, thật chắc chắn, thật bền vững, điêu luyện thiện xảo, thì nếu người ấy muốn, có thể sống đến 1 kiếp, 2 phần kiếp còn lại. Nay Như Lai đã tu 4 thần túc ấy đến độ toàn diện viên mãn. Nếu muốn, Như Lai có thể duy trì mạng căn, thọ hành, sống đến 1 kiếp, 2 phần kiếp còn lại. Mặc dầu Đức Phật đã nói 3 lần về khả năng tứ thần túc của Ngài, nhưng tôn giả Ananda không hề hiểu sự gợi ý ấy. Nếu hiểu thì chắc tôn giả phải quỳ bạch, rồi thỉnh cầu rằng xin Đức Thế Tôn hãy ở lại cho đến trọn kiếp, xin Đức Thiện Thể hãy ở lại cho đến trọn kiếp, vì lợi ích cho chúng sanh, vì hạnh phúc cho chúng sanh, vì lòng thương tưởng cho đời, vì lợi ích, vì hạnh phúc, vì an lạc cho chư thiên, vì loài người. Thật ra lúc ấy tôn giả Ananda đang mơ mơ màng màng, nửa như cái tâm đang ngủ, nửa như bị ma ám, nên không nghe, không biết lời gợi ý của Đức Thế Tôn. Khi Đức Phật bảo Ngài Ananda tìm chỗ nghỉ ngơi, tôn giả đi chưa được bao lâu thì Ma Vương tìm đến. Nó nói: trước đây tại Uruvela, trên bờ sông Nejanjara, dưới gốc cây Ajapalaniruttha, khi Sa môn Gotama vừa thành đạo, tôi mời thỉnh Sa môn Gotama hãy diệt độ, thì ông đã có nói với tôi rằng Như Lai sẽ không diệt độ khi nào chúng đệ tử chưa trở thành những con người chân chánh, sáng suốt, có kỷ luật, nghe nhiều, học rộng, biết duy trì chánh pháp, thành tựu pháp học pháp hành, sống theo chánh pháp, có thể tuyên bố, diễn giảng, trình bày, xác định, khai minh, phân tích, giải thích rõ ràng chánh pháp. Khi có tà đạo khởi lên, có thể chất vấn và hàng phục một cách khéo léo, truyền bá chánh pháp một cách mỹ toàn và thần diệu. Thì nay đệ tử của Sa môn Gotama thành tựu đã còn hơn thế nhiều. Cả hai giáo hội tăng ni, cả hàng ngàn tỳ khưu bát học đa văn, thành tựu trí tuệ, thiền định, giới luật, thuyết pháp, cụ túc pháp học pháp hành, và đang thiện xảo xiển dương giáo pháp khắp cả châu Diêm Phù Đề rồi. Vậy nay tôi yêu cầu Sa môn Gotama thực hiện lời hứa thọ trước. Yên lặng một lát, sau khi xác nhận điều mà Ma Vương nói là hoàn toàn đúng với sự thật, Đức Phật nói: thôi được rồi, này Ma Vương, ngươi yên tâm, Như Lai sẽ thực hiện lời hứa. Đúng 3 tháng kể từ hôm nay, Như Lai sẽ diệt độ. Rồi ngay tại thời khắc ấy, Đức Phật chánh niệm tỉnh giác, nguyện từ bỏ thọ hành, chỉ duy trì mạng căn trong 3 tháng nữa thôi. Thì cũng chính ngay lúc ấy, đại địa chấn động kinh hoàng, sấm trời vang dậy, những âm thanh ghê rợn nổi lên, ai lông tóc cũng dựng ngược sợ hãi, không hiểu là chuyện gì. Tôn giả Ananda nghe thấy trời đất như vậy cũng rất kinh sợ, đến bên Phật muốn hiểu căn do. Thì Ngài dạy: này Ananda, có 8 nhân, có 8 duyên khiến đại địa chấn động, ông biết không? Đại địa này thiết lập trên nước, nước ở trên gió, và gió ở tại hư không. Đến thời đại phong khởi lên gió lớn, khi thổi làm nổi sóng nước, và khi nước nổi sóng thì quả đất rung rinh. Đó là nguyên nhân thứ nhất.
Duyên thứ nhất, địa đại chấn động. Còn nữa, này Ananda, có vị Sa môn hay Bà La môn có thần thông, tâm được chế ngự, hay hàng chư thiên có đại thần thông, có đại quy lực. Những vị này quán địa tánh có hạn, quán thủy tánh vô lượng. Vị ấy có thể khiến quả đất này rung động, chuyển động mạnh. Đó là nhân thứ hai, duyên thứ hai khiến đại địa chuyển động. Còn nữa, này Ananda, khi vị Bồ Tát ở cõi trời Tusita từ bỏ thân chánh niệm tỉnh giác, nhập vào mẫu thai, khi ấy quả đất này rung động, chuyển động, chấn động mạnh. Đó là nhân thứ ba, duyên thứ ba khiến đại địa chấn động. Còn nữa, này Ananda, khi nào vị Bồ Tát chánh niệm tỉnh giác ra khỏi mẫu thai, khi ấy quả đất này rung động, chuyển động, chấn động mạnh. Đó là nhân thứ tư, duyên thứ tư khiến đại địa chấn động. Còn nữa, này Ananda, khi Như Lai chứng ngộ vô thượng chánh đẳng chánh giác, lúc ấy quả đất rung chuyển, chuyển động, chấn động mạnh. Đó là nhân thứ năm, duyên thứ năm khiến đại địa chấn động. Còn nữa, này Ananda, khi Như Lai chuyển bánh xe pháp, lúc ấy quả đất này rung chuyển, chuyển động, chấn động mạnh. Đó là nhân thứ sáu, duyên thứ sáu khiến đại địa chấn động. Còn nữa, này Ananda, khi Như Lai chánh niệm tỉnh giác, từ bỏ không duy trì mạng sống, khi ấy quả đất này rung chuyển, chuyển động, chấn động mạnh. Đó là nhân thứ bảy, duyên thứ bảy khiến đại địa chấn động. Còn nữa, này Ananda, khi Như Lai nhập vô dư niết bàn, lúc ấy quả đất này rung động, chuyển động, chấn động mạnh. Đó là nhân thứ tám, duyên thứ tám khiến đại địa chấn động. Này Ananda, do tám nhân này, tám duyên này khiến đại địa chấn động, không có một nhân, một duyên nào khác nữa. Khi Đức Phật tuyên bố là từ bỏ thọ hành, đã hứa với Ma Vương là chỉ duy trì mạng căn 3 tháng nữa, tôn giả Ananda vô cùng sầu não. Thế Tôn lại phải ân cần nhắc nhở, phải chăng ngay từ ban đầu Như Lai đã từng tuyên bố rằng mọi vật mình ưu ái, luyến thương, thân sắc và hình dong này đều phải bị thay đổi biến dịch, đều phải trả về cho hư không, cho các bụi. Này Ananda, làm sao những cấu tạo hữu vi, những gì sanh khởi, tồn tại, chịu sự vô thường, thay đổi mà không đưa đến biến diệt cho được? Này Ananda, những gì Như Lai đã từ bỏ, xả ly, khước từ, chính là thọ hành. Như Lai đã tuyên bố, và đã tuyên bố một cách dứt khoát như vậy. Vậy cầu mong Như Lai muốn sống, duy trì thọ hành, thì chẳng khác gì phản lại lời tuyên bố của Như Lai. Đừng khóc thương, sầu muộn một cách vô ích nữa. Hãy chuẩn bị để cùng Như Lai ghé Kutugara, rừng Mahawana. Hôm sau, muốn đưa Ananda vào công việc, Đức Phật bảo tôn giả tìm cách thông báo, mời thỉnh tất cả chư tăng ni tại Vesali và vùng phụ cận đến tại Đại Giảng Đường Đại Lâm để Thế Tôn giáo giới. Và rồi tại đây, trước vài ngàn thính chúng tăng ni, Đức Phật giảng tới giảng lui cặn kẽ chi ly về 37 phẩm trợ đạo, như là tóm gọn toàn bộ giáo pháp mà Đức Phật chứng ngộ và giảng nói suốt 45 năm qua. Đó là tứ niệm xứ, tứ chánh cần, tứ thần túc, ngũ căn ngũ lực, thất bồ đề phần, bất bát chánh đạo phần. Đưa mắt nhìn khắp hội chúng tăng ni, Đức Phật khởi tâm đại bi, tạo một năng lượng đổ tràn ra không gian, rồi lớn giọng chẳng khác gì lời di giáo. Này đại chúng tăng ni, đây là lời nhắn nhủ quan trọng nhất của Như Lai, để các vị làm kim chỉ nam tu tập. Các hành là vô thường, hãy tinh tấn để tự giải thoát. Hôm sau, Đức Thế Tôn lại ôm Y Bát vào thành để khất thực. Trên đường về, Ngài đưa mắt nhìn bao quát Vesali bằng cái nhìn của con voi chúa, rồi nói với tôn giả Ananda,
Đây là cái nhìn Vesali lần cuối cùng của Như Lai, không còn một lần nào khác nữa. Và rồi Ngài tiếp: chúng ta hãy cùng đi đến ngôi làng Pandagama. Sau Pandagama là Hathigam, rồi Ambagama, Jampugama, Poganaraga. Và cứ thế, từng bước đi, Đức Phật với từng bước đi như chỉ để mà đi, trọn vẹn trong mỗi bước đi, chứ không phải đi là để tìm kiếm cái gì phía trước. Nhân và quả đủ đầy trong mỗi bước đi, trong mỗi hơi thở. Không biết tôn giả Ananda và chư tỳ khưu đi theo Đức Phật, họ có học được bài học đó không? Hay chỉ có chư trưởng lão như Upali, Anuruddha, Mahakunda, Upawanya là họ cũng đang thực hiện điều ấy trong mỗi bước đi của mình. Gần suốt 3 tháng như vậy, mỗi địa danh Đức Phật dừng lại 5-7 hôm, mỗi nơi Đức Phật giảng một bài pháp khác nhau. Nhưng quan trọng nhất, được lặp đi lặp lại nhiều lần nhất là nói về thánh giới, thánh định, thánh tuệ và thánh giải thoát. Đức Phật cũng ân cần nhắc nhở chư tăng ni phải nên kiểm chứng thế nào là pháp và luật khi nghe một vị niên cao lạp lớn hoặc vị có nhiều uy tín trong hàng tăng lữ nói thế này là pháp, thế kia là luật. Chư vị chớ vội tin tưởng, mà cũng đừng nên bài bác. Hãy suy tư chiêm nghiệm, hãy so sánh với sự thật trong nội tâm và trong đời sống. Giáo pháp không ở khô chết, nơi lý thuyết, nơi bài giảng, mà chính là ở nơi hơi thở, nơi bước chân tu tập, ở nơi tĩnh lặng và sáng suốt của tâm và tuệ. Nói tóm lại là ở nơi thực hành và thân chứng. Vậy muốn so sánh để tin tưởng, y chỉ thực hành theo thì nó là ở đấy. Pháp và luật chân chính là ở đấy, và nó sẽ tương hợp với giáo pháp chân chính của Như Lai. Rồi Poganagara, Đức Phật đến Pawa. Tại đây Đức Phật ngự tại vườn xoài của người thợ rèn Kunda. Nghe Đức Thế Tôn đang ngự tại vườn xoài của mình, người thợ rèn rất hạnh phúc tìm đến để nghe pháp. Ông hoan hỷ quá. Hôm sau ông xin thỉnh Đức Phật và tăng chúng đến cúng dường đặt bát tại tư gia. Ông đã công phu chuẩn bị những món ăn thượng vị cứng mềm rất chu đáo. Đặc biệt là có món được gọi là Sukara Mathawa, là chỉ để dâng riêng cho Đức Phật. Độ xong, Đức Phật nói với Kunda: món ăn Sukara Mathawa còn lại, ngươi hãy đem chôn vào một hố nào đấy. Này Kunda, Như Lai không thấy một ai ở cõi trời, cõi người, ma giới, không một ai trong chúng Sa môn và La môn hoặc bất kỳ một ai khác ăn món ăn này mà có thể tiêu hóa được, trừ Như Lai. Người thợ rèn Kunda vâng theo Thế Tôn. Chừng nửa canh giờ sau, khi độ thực món ăn ấy, Đức Phật bị bệnh nặng, có triệu chứng lỵ huyết, đau đớn khốc liệt. Tuy nhiên lát sau trấn tịnh cơn đau, Đức Phật nói: này Ananda, chúng ta hãy đi đến Kusinara. Tuy vâng lời, nhưng tôn giả ái nái không yên, và người ái nái không yên, đau khổ dằn vật nhất lại chính là Kunda. Người thợ rèn này cảm thấy mình có tội, mình là thủ phạm dâng cúng món Sukara Mathawa lên Đức Phật, bị đau tả lị. Có lẽ là máu bị rỉ ra từ dạ dày, từ đường ruột. Ông gục xuống khóc nức nở. Con chỉ có thành ý, tâm niệm trong sáng và tốt lành khi dâng cúng món ấy. Nó ngon mềm, thơm ngon, con cũng không ngờ. Đức Phật mỉm cười: không phải tội là do ông đâu. Trong quá khứ, thuở còn là Bồ Tát, trong các kiếp sống sinh tử, Như Lai có gây một ác nghiệp, nên quả báo dư sót hôm nay nó đến đúng thời đúng lúc. Mà món ăn chỉ là duyên cuối cùng cho giọt nước tràn ly vậy thôi. Người thợ rèn lắng nghe, Đức Phật nói tiếp: đây là bữa ăn cuối cùng của Như Lai, và sẽ không còn một bữa ăn nào khác nữa. Ông phải phát tâm hoan hỷ khi biết rằng
Hiện thân của Đức Phật trên đời này có 2 bữa ăn phước báo nhiều nhất, thù thắng nhất, là ăn trước khi đắc quả vị chánh đẳng giác và bữa ăn trước khi niết bàn. Bữa ăn trước phước báo tối thượng để dành nữ thí chủ Sujata ở rừng khổ hạnh. Bữa ăn cuối cùng là phần của thí chủ Kunda tại thị trấn Pawa. Vườn xoài này, cả 2 bữa ăn ấy trước phước giống nhau, quả báo thù thắng giống hệt nhau, bằng nhau. Kunda cúi đầu lắng nghe. Đức Phật nói tiếp, Như Lai lặp lại là cả 2 bữa ăn đồng một quả báo, đồng một vị thuộc quả, phước báo lớn hơn, lợi ích lớn hơn những sự cúng dường ăn uống khác. Và này Kunda, tuổi thọ, sắc đẹp, sống lâu, an lạc, danh tiếng, quyền uy, ngũ dục, công đức cõi trời đang chờ đợi ông trong mai hậu đó. Rồi Đức Phật quay sang vị thị giả, này Ananda, sau này có ai nhắc về bữa cơm có vấn đề này của Kunda, ông phải cặn kẽ giải thích giống như Như Lai vừa nói ở trên, để giải tỏa mối oan cho Kunda và mối nghi cho tứ chúng. Khi thấy người thợ rèn an tâm rồi, Đức Phật mới từ giả. Cơn đau lại tái hiện, âm ỉ thốn nhất. Thế Tôn lại điều hòa hơi thở, bước đi trong chánh niệm tỉnh giác. Được mấy đổi đường, cơn đau đã giảm, nhưng Đức Phật thấy khát và mệt. Đến một gốc cây, Ngài ngồi nghỉ, rồi bảo Tôn giả Ananda đi kiếm nước uống. Lát sau Tôn giả về thưa, người ta nói là vừa có khoảng 500 cỗ xe chạy qua, con suối đã bị bánh xe khuấy đục ngầu, nước không thể uống được. Cách đây không bao xa, một người kiếm củi nói là có con sông Kakutha nước trong xanh mát mẻ, chúng ta có thể đến đấy uống để dịu cơn khát, đồng thời rửa mặt, rửa tay chân cho dễ chịu, bạch Thế Tôn. Tuy nhiên lần thứ 2, lần thứ 3 Đức Phật vẫn bảo Tôn giả Ananda đi kiếm nước. Thế rồi lần thứ 3 Tôn giả Ananda mang bát trở lại con suối cũ ấy, thì nước lại trong trẻo, không vẫn đục nữa. Mang nước về, Tôn giả reo lên với Đức Phật, thật là kỳ diệu quá sức, thật là lạ lùng quá sức, nước suối bị bánh xe khuấy động đục ngầu. Thế nhưng Thế Tôn lại cứ bảo lấy nước. Quả nhiên lần thứ 3 nước đục ngầu ấy đã thay tên đổi họ, đã biến thành khuôn mặt trắng trẻo trong xanh mát liệm, bạch Thế Tôn. Đức Phật không nói gì, im lặng uống nước. Lúc bấy giờ Pukasa, dòng họ Mala, đệ tử ngài Alara Kalama, mang hàng trên những cỗ xe, cùng với tùy tùng, đang trên con đường từ Kusinara đến Pawa. Thấy Đức Phật đang ngồi tĩnh tại trầm lặng dưới gốc cây, ông cảm nhận được cái gì đó nên đến gần bên tán thán. Ôi thật kỳ diệu xiết bao là trạng thái trầm tĩnh, ổn định của bậc xuất gia, nó định tĩnh như ngọn núi. Đức Phật chỉ lắng nghe và ông ta nói tiếp, thưa, thuở xưa, ngài Alara Kalama, đạo sư của con, đang đi trên con đường, ngồi xuống một gốc cây để nghỉ trưa. Đạo sư của con cũng ngồi với trạng thái trầm tĩnh, ổn định như ngọn núi vậy đó. Lát sau có một lữ khách đi ngang qua, cất tiếng hỏi đạo sư Alara Kalama rằng, Tôn giả có thấy 500 cỗ xe vừa đi ngoan ngang qua đây không? Đạo sư đáp, ta không thấy. Ngạc nhiên người kia hỏi tiếp, Tôn giả có nghe tiếng đàn ngựa chuyển động bánh xe sắt trì nghiến trên đất không? Ta cũng không nghe. Thế Tôn giả có phải đang ngủ không? Không, ta không ngủ. Thế Tôn giả có thức không? Có, ta đang thức, ta luôn luôn tỉnh thức. Tôn giả đang tỉnh thức, nhưng không thấy khoảng 500 cỗ xe vừa đi ngang qua gần bên, cũng không nghe một tiếng động nào. Nhưng bạch Tôn giả, cái áo Tôn giả rõ ràng là đang lấm bụi. Phải, cái áo trên đầu trên cổ gì cũng lấm bụi cả. Người khách lữ hành tự nghĩ, thật là kỳ diệu, thật là kỳ diệu sự trầm tĩnh như đỉnh núi của bậc xuất gia. Trong khi giác tỉnh, còn thức nhưng không thấy 500 cỗ xe vừa đi ngang qua gần một bên, cũng không nghe một tiếng động nào.
Do cảm phục đức trầm tĩnh ấy, khách lữ hành tỏ lòng thâm tín đối với đạo sư Alara Kalama, rồi chào từ giả Pukusa, dòng họ Mala, đệ tử của ngài Alara Kalama, nói với đệ Đức Thế Tôn như vậy, cũng chỉ để tỏ lòng tôn kính và cảm phục đức trầm tĩnh của bậc xuất gia. Đức Phật chợt hỏi: Này Pukusa, nhà ngươi nghĩ thế nào? Cái gì khó làm hơn, cái gì khó thực hiện hơn? Một người trong khi giác tỉnh còn thức mà không thấy 500 cỗ xe vừa đi ngang qua gần một bên, cũng không nghe một tiếng động nào, và một người đang giác tỉnh còn thức trong khi trời đang mưa tầm tã ào ào, trong khi điện quang chớp lòe, ánh sấm sét vang động, mà không thấy cũng không nghe tiếng. Bạch Thế Tôn, nói gì đến 500 cỗ xe này cho đến 600, 700, 800, 900 hoặc 1.000 cho đến 500.000, cũng không thể so sánh. Thật khó làm hơn, khó thực hiện hơn. Trong trường hợp một người đang giác tỉnh còn thức trong khi trời đang mưa tầm tã ào ào, trong khi điện quang chớp lòa, sấm sét vang động, mà không thấy cũng không nghe tiếng. Đức Phật lại tiếp tục: Này Pukusa, một thời Như Lai ở Atuma, tại nhà đập lúa, lúc ấy trời mưa tầm tã ào ào, điện quang chớp lòa, sấm sét vang động. Có 2 anh em nông phu và 4 con bò đực bị sét đánh chết. Tình cờ Như Lai từ nhà đập lúa đi ra, vừa bước qua sân thì thấy đám đông, bèn cất tiếng hỏi: Có việc gì ở đây mà quý vị tụ họp đông vậy? Một người đáp: Có 2 nông dân và 4 con bò đực bị sét đánh chết, mọi người tụ họp để xem. Thế à? Vậy thì lúc ấy Sa môn ở đâu mà không thấy không biết? Ta đang ở đây trong nhà đập lúa này. Ngài không nghe thấy gì cả sao? Vâng, không nghe thấy gì cả. Vậy thì Ngài đang ngủ? Không, ta không ngủ. Vậy Ngài đang thức? Vâng, ta đang thức. Người kia ngạc nhiên la lên: Sa môn không ngủ, không thức. Vậy thì Ngài đang làm cái gì mà cho chí mưa tầm tã ào ào như thác đổ, sét đánh rầm rầm tung trời dậy đất, đến nỗi 2 nông dân tiêu mạng, 4 con bò đực nằm chết tổng cộng, mà Ngài lại không thấy không nghe không biết gì hết? Có lạ lùng không chứ? Nghe xong, Pukusa tự nghĩ: đạo sư Alara Kalama của ta, đạo hạnh và trí tuệ nổi tiếng một thời, nhưng mà Ngài lại tạ thế rồi. Sa môn Gotama này ta nghe tên từ hồi ở tu viện của thầy ta. Hôm nay nghe câu chuyện này, ta biết nội lực tịnh tu của ông ta là bậc thầy của đạo sư ta nữa. Nghĩ thế xong, ông quỳ sụp người xuống, trổ miệng văn chương: Ôi, trước đây đạo sư của con Alara Kalama là bậc thầy mà con tin tưởng giao phó sinh mạng. Thì nay, bạch Thế Tôn, con đem sự tin tưởng và việc giao phó sinh mạng ấy về đạo sư của con đem rải rác trước luồng gió mạnh, đem thả trôi vào dòng nước cuồn cuộn ngàn trùng. Xin con được quy Thế Tôn, quy Pháp và quy Tỳ Khưu Tăng. Mong Thế Tôn nhận con làm đệ tử, nay trở đi cho đến trọn đời mạng chung, trọn đời quy ngưỡng. Nói thế xong, Pukusa quát bảo viên quản lý thuộc hạ: Hãy tức khắc vào thùng xe của ta lấy ngay một cặp áo màu kim sắc, vàng chói để ta dâng cúng đức đạo sư của ta. Sau đó, nâng cặp y quý giá lên ngang đầu, Pukusa tác bạch: Mong Đức Thế Tôn bi mẫn thọ dụng cặp áo này, là vật quý trọng nhất hiện thời của con. Vật quý trọng được dâng cho người quý trọng là hạnh phúc nhất đời của con vậy. Đức Phật im lặng nhận lời rồi bảo: Này Pukusa, hãy đắp cho Như Lai một tấm, và đắp cho vị thị giả đặc biệt này một tấm. Pukusa làm theo lời của Thế Tôn. Sau đó Pukusa được Đức Phật
giáo giới ít lời làm cho ông tăng trưởng đức tin. Ông hoan hỷ và thấy cũng phải thời nên xin từ giả. Sau khi Pukusa đi rồi, tôn giả Ananda ngắm nhìn Đức Phật mãi. Lát sau ông thốt lên: thật là lạ lùng quá sức. Chiếc y kim sắc vàng chói như mặt trời hừng đông của Pukusa lại chợt như lu mờ trước nước da của Thế Tôn. Có hy hữu không chứ? Đức Phật gật đầu: thật vậy, này Ananda, có hai trường hợp màu da của Như Lai hết sức thanh tịnh và hết sức sáng ngời. Ấy là trong lần Như Lai chứng vô thượng chánh đẳng giác, và trong lần Như Lai sắp diệt độ niết bàn, và khắc ấy cận kề nội trong đêm nay đó thôi. Nghe vậy, tôn giả Ananda rơm rớm nước mắt. Đức Phật lại bảo: thôi hãy đi, hãy lên đường. Trời đã chiều rồi, chúng ta còn lội qua vài con sông nhỏ nữa. Lúc dừng chân nơi con sông Kakutha nước trong vắt, Đức Phật xuống tắm. Xong, Ngài từ từ chậm rãi lội bộ sang bờ bên kia. Đại chúng có người tắm rửa uống nước, có người không. Đức Phật trao lại y tắm cho tôn giả Ananda giặt phơi, mặc lại tấm y khô ráo, khoác lên tấm kim sắc. Ngài đi vào một khu rừng xoài. Tại đây Đức Phật bảo tôn giả Mahakunda trải tấm y tăng và lê làm bốn, rồi Ngài ngồi nghỉ. Lúc tôn giả Ananda làm công việc xong, vừa đến nơi, Đức Phật ngồi dậy rồi bảo: hãy đi, chúng ta còn đi qua con sông Hirannavati nữa mới tới Uppalavatana, thành phố Kusinara, rừng Sala của dòng họ